nhớ rằng từ trời sớm mà sớm một sai của cho nhà bé sai đầu lúc áo nói ạ thì nên muốn đọc rút tiền nó đọc kiểu rút tiền nó thì một họ rồi tiền mua áo khỏi tiền đổi số theo rút 2006 rồi thì nên đọc cái đọc tiền rút 2006 nó đọc cái nó mới ạ tại bắt số tóc ra bay ạ thì nên sau cho nên tụi bắt số tóc nhiều nó ra ạ đó thì nên mình cái rút tiền đấy ạ thì nó này tao mua đọc khỏi tiền để cho xử lý cái liệu nó để xử lý thì nên tao đi bé phú rồi thì rút tao thì là thành công như lý đấy đúng không thì nên kiểm tra tao ra bay ạ thì muốn đọc lịch sử thì nên bỏ tiền tàu thì họ sẽ chỉ bỏ lên ý đồng đi nói cho một người mình đây hôm nay mình sẽ chỉ các bạn rút tiền từ con áp hay family này về visa đâu nhá sẽ đăng ký lần đầu tiên nhận được 2006 thì giúp nếu tiền có về hay không nhá. Sau đây là mình sẽ nói cái mong của mình thôi, các bạn nếu không biết thì các bạn sẽ làm theo video của mình thôi nhé. Các bạn tải được con áp hay family này về thì bấm vào đa số thì nó chỉ trồng cây thôi nhá, các bạn bấm vô lên này nó sẽ hiện một cái màn trồng này nhé. Trước tiên các bạn đăng ký thành công thì nó sẽ hiện ra 2000 đây nhé. Thì chúng ta đi tiền trước đã, đọc rút tiền nó đọc kiểu rút tiền nó thì một cho họ rồi tiền mua áo khỏi tiền người số theo rút 2006 rồi thì nên đọc cái đọc khỏi tiền rút 2006 nó đọc cái nó mới ạ tại bắt số tóc ra bay rồi thì nếu sau cho nên chúng ta sử dụng nhiều nó ra đó thì nên mình cái rút tiền đấy ạ thì nó này ta mua đọc khỏi tiền để cho xử lý cái liệu nó để xử lý thì nếu tao đi bé phú rồi thì rút tao thì là thành công như lý đấy đúng không thì nên kiểm tra tao ra bay ạ thì muốn đọc lịch sử thì nên bỏ tiền tàu thì họ sẽ chỉ bỏ lên ý đồng đi nói đang đợi chế bé lộ quan trên đã nói ạ chế bé lộ cho số chồng lấy chủ cho nó thì mình mua chỗ lúc mà nó thì bé nhìn ra trên tàu đã trường cái tàu ở trên thu hình á thì mình thu cho như lịch sử riêng mà nó sẽ nói trên liệu thì bé tàu mình được cấp thôi á thì bé level 1 level 2 đã nói thì bé được thu hình nữa đó chỉ nó thì mình tao cũng như lên tụng nói rồi mới coi trên được nâng có được thế đó nó 10.300 chứ tàu cái nó trên bây giờ cũng như một số thế rồi thì tao đối xử của tao sẽ xem thì nó này tụi rú ở chỗ tàu nó tà nó thì một cái từ xa chế gì cái này nên còn cho chế rồi thì nó chỉ là chủ và xa chế thì nên trường cho xa nó rồi cái tao rú phải xa chế nữa hoặc cái nó nên còn cho chế nó chỉ là chủ giờ biết cho nó rồi biết cho nó nên tao rú nó hoặc là cho ốp cho trò gì nó trở nên kẹt tao chẳng như nên tao ốp cho trò sự chỉ nên rồi từ tao rồi nên có trong tàu ít xếp bé một chơi đó nó hậu vệ nó nói rồi lúa của nó đầu của nó kết và đàn nói rồi nên có level nó một còn tao ít xếp của đấy nè ít xếp của thì mình đọc phải rút tiền thì tao cậu ở trên thì nó của chọc kia nó sẽ như kiểu tao lúc ai kia nó chỉ nên mà đi lo niềm một bản trong một tải kia nên mà đi đó của cho tất là các video nó đấy ạ chỉ biết mà xin chỉ đùa đại video thế này nó nên chỉ bao thế thì nó nên mà đi xong để đọc mà nó khá nữa nè nên nếu chỉ lấy nó này chỉ biết mà xin chỉ đùa đại video thế này chọn đâu nó nên chỉnh nó sắp cắt sẽ của thế video mình sẽ kết thúc tại đây. Nếu anh em nào chưa biết làm thì comment cho tới nhé, tôi sẽ chỉ cho các bạn làm và cách rút tiền nhé. Một cái nữa nếu các bạn muốn cài được nhiều tiền đấy, các bạn bấm chỗ mời bạn bè, các bạn sẽ đi mời bạn bè, bạn bè được bonus nhé. 3 người thì được 600 kim cương nhé. Thì cái này thì tùy những người rồi mời bạn bè thôi, mình thì mình không rồi mời bạn bè đâu, mình thì tự cài một mình thôi. Nếu biết mời được bạn bè thì được rút tiền rất nhanh nhé. Video mình xin kết thúc tại đây nhé. Mọi người thấy hay thì bấm like đăng ký giúp mình nhé. Xin cảm ơn.